Chào mọi người, mình là Hubik. Trong video này, mình sẽ phân tích xem Fishtail thật sự là gì. Trước khi đi vào nội dung chính, thì mình muốn làm rõ rằng tên của khái niệm này là Fishtail, không phải Fishing như mọi người hay dùng. Mình đã hỏi Ian Jensen, người đã mang khái niệm Fishtail tới một ebook. Anh ấy đã trả lời rằng cái tên Fishing là một sự nhầm lẫn. Cho nên từ giờ, mình sẽ nhắc tới khái niệm này với cái tên là Fishtail. Mình sẽ lấy dạng Fishtail có chuyển động đơn giản nhất mà mình biết tới làm ví dụ cho như thế này. Lần đầu mình thấy tweet này là từ một tweet của Bongotu. Mình sẽ để link dưới phần miêu tả. Fishtail là khái niệm lợi dụng điểm giữa của cây mốt và trọng lực kèm với chuyển động xoay của bàn tay. Mình sẽ chia ra thành hai bước thực hiện như sau. Bước 1, bạn cần đặt điểm giữa của cây bút sao cho hơi lệch trên điểm tựa. Trong trường hợp này là ngón trỏ, với lòng bàn tay hướng lên trên, hơi xé một góc 45 độ. Bạn có thể thấy rằng khi mình thả tay ra thì mốt tự động rơi về phía bên kia của tay của mình. Bước 2, bạn cần phải canh thời điểm để tay xoay ngược lại với hướng rơi của bút, sao cho bút quay lại vị trí ban đầu. Chuyển động này sẽ khó hơn vì bạn cần phải chống lại trọng lực để bút có đủ bán tính cho chuyển động. Tiếp theo, mình sẽ dùng đồ thị XY để làm rõ hơn về lý thuyết của mình. Hãy xem điểm giữa của cây bút là điểm O, trục X song song mặt bàn, Y vuông góc mặt bàn. Bạn có thể thấy rằng điểm O không đổi. Tay của mình di chuyển trên trục X và mốt dao động trên trục Y. Lưu ý rằng tay cũng có thể di chuyển trên trục Y và mốt di chuyển trên trục X, miễn sao cho tay và mốt di chuyển trên hai trục khác nhau. Theo mình, đây chính là bản chất của Fishtail. Mình biết rằng bạn sẽ nghĩ đây không phải là dạng Fishtail mà mọi người nghĩ tới. Vậy nên sau đây, mình sẽ nói về một yếu tố nữa để tạo ra Fishtail. Lấy normal Fishtail làm ví dụ, mình sẽ phân tích chuyển động của mốt trước. Như bạn thấy thì mốt chuyển động tương tự như charge reverse. Bạn có thể nói rằng Fishtail thực chất chỉ là fingerless charge. Bây giờ bạn hãy để ý chuyển động của tay. Tay mình sẽ có hai chuyển động. Chuyển động đầu tiên là tay mình sẽ hướng cái ngón tay về bên trái, đồng thời tay di chuyển về bên trái. Chuyển động thứ hai là ngược lại, tay di chuyển về bên phải, đồng thời lấy ngón tay hướng về bên phải. Tiếp theo, hãy xem Fishtail reverse trông như thế nào. Bạn có thể thấy rằng bút có quỹ đạo của charge normal. Về phần tay thì mình vung tay về phía bên trái, các ngón tay hướng về phía bên phải và ngược lại. Tay vung về bên phải thì các ngón tay hướng về bên trái. Đây chính là yếu tố khiến cho Fishtail có chuyển động theo chiều normal hoặc reverse. Nhờ vậy mình cũng mới biết được rằng Fishtail có thể counter được. Có thể bạn sẽ nghĩ rằng có những chiếc Fishtail không tuân theo lý thuyết này, giả dụ như chiếc thun Fishtail này. Nhưng nếu bạn nhìn kỹ thì bạn sẽ thấy rằng tay di chuyển trên trục Y và mốt dao động trên trục X thỏa mãn điều kiện ở phần 1. Vậy còn Handburst Fishtail của Isaac thì sao? Thật ra thì bút có thêm 0,5 dòng chuyển động sau khi anh ấy chạm vào bằng ngón út. Nên về cơ bản, đây không thực sự là Fishtail thuần túy. Điều này không có nghĩa là mình chê Isaac hay gì cả. Thật ra thì mình thấy là cách Isaac áp dụng Fishtail rất là thú vị và hay. Cuối cùng là Fishtail nguyên bản bởi Ian. Thay vì dùng ngón tay thì Ian đã dùng cả cánh tay để làm điểm tựa cho bút. Tay và bút vẫn di chuyển như biểu đồ XY mà mình đã nêu ra ở trên, cộng thêm chuyển động charge. Đây là phần kết cho lý thuyết mình đặt ra cho Fishtail. Cá nhân mình nghĩ Fishtail thực sự là một khái niệm tuyệt vời và còn nhiều điều để khám phá. Thử nghĩ về tiềm năng cho counter, kết hợp Fishtail với những trick hook hoặc ngay cả biến thể trên những slot khác nhau. Sẽ có một đoạn mình áp dụng cái lý thuyết này cho combo Tết 18 của mình nếu mình không bị lọc. Cho nên các bạn hãy đón xem nhé. Nếu bạn có thắc mắc hay suy nghĩ gì về thuyết Fishtail của mình thì hãy cho mình biết trong phần bình luận,
hoặc nhắn tin trực tiếp qua Twitter hoặc Facebook của mình. Mình sẽ để link trong phần miêu tả. Mình sẽ cố gắng trả lời hết các câu hỏi và sẽ đưa ý tưởng của bạn vào phần miêu tả nếu bạn muốn. Cuối cùng thì cảm ơn các bạn đã xem video này và hãy tiếp tục xem nhé.